Tâm trạng không tốt muốn giết người. 10 sáng. 303 bỗng nhiên gửi một tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Tôi đã rất sợ hãi, nhưng suy nghĩ lại, chắc là trò đùa thôi. Vì vậy, tôi đã nhắn tin, đừng quên chụp ảnh. Tôi cứ tưởng chuyện này sẽ dừng lại. Vài phút sau, 303 bỗng nhiên ở trong nhóm chủ sở hữu tag tôi. 203, tôi đã giết người rồi. Bức ảnh bạn muốn đã được chụp cho bạn rồi. Nhìn thấy ảnh gửi từ 303, trán tôi bỗng đổ mồ hôi lạnh. Trong ảnh có một cô gái ngã trong vũng máu. Cô gái này sống ở lầu trên, phòng 302. Tôi còn nhìn thấy cô ta ở dưới lầu. Lúc này lại bị giết trên ban công. 303 thực sự đã giết người. Điều này thật đáng sợ. Trong nhóm chủ sở hữu lập tức rơi vào yên lặng chết chóc. Không ai dám nhắn tin nữa. Im lặng rất lâu. Trong nhóm liên tiếp xuất hiện những tin nhắn. Có ý gì? Đừng đùa như vậy vào buổi tối. Chẳng vui chút nào. Đồ điên, thế mà bạn còn dùng hình ảnh đã chỉnh sửa để dọa người. Giả đấy, ai giết người rồi còn tuyên truyền khắp nơi. Mọi người trong nhóm đều nghĩ đây là một trò đùa. Lần lượt trách mắng phòng 303. Nói hắn tâm thần biến thái, ăn no rừng mỡ. Nửa hôm nửa đêm gửi ảnh đã chỉnh sửa để dọa mọi người. 303 không giải thích. Thay vào đó gửi một khuôn mặt cười trong nhóm. Cũng cho thấy bây giờ tâm trạng hắn tốt hơn nhiều rồi. 501 trả lời rằng tâm trạng bạn tốt rồi, nhưng ông đây không ngủ được nữa rồi. Sau đó, một số chủ sở hữu khác đi ra để chỉ trích 303. Nhưng bất kể trong nhóm tag 303 như thế nào, hắn không nói gì nữa. Lúc này 403 trong nhóm nói, mọi người ai đi phòng 302 xem một chút, xem đang xảy ra chuyện gì. Hoặc gọi điện thoại hỏi cũng được. Tôi đã nhắn tin riêng cho cô ấy không trả lời. Đừng giả chết. Nếu không ra ngoài, tôi sẽ gọi cảnh sát. Tag 303, có phải bạn ngứa ra không? Tin hay không tôi đánh bạn. Có thể là nhìn thấy sắp khơi dậy sự tức giận của mọi người. 303 cuối cùng cũng xuất hiện. Xin lỗi mọi người, tôi biết sai rồi. Tôi cứ tưởng hắn ta nhận ra. Không nên vào buổi tối. Làm cho đùa đáng sợ này mới thừa nhận sai lầm. Không ngờ 303 lại gửi tiếp theo một câu nữa. Lần sau còn dám nữa. Bạn có thể làm gì tôi? He, tôi ngạc nhiên. Còn dám gì nữa? Con dám giở trò đùa lố bịch này. Hay là còn dám giết người? Xem câu trả lời của 303, tôi càng nhìn vào nó, trái tim tôi càng trở nên tồi tệ hơn. Tôi quyết định gọi cảnh sát. Nhưng lúc này, trong nhóm lại có người gửi tin nhắn. Hóa ra là 302 vừa bị giết. Tôi vừa chơi game, không chú ý tin tức trong nhóm. Tôi không sao đâu, 303 chỉ đùa thôi. Nói xong còn gửi một bức ảnh tự chụp. 402 có chút tức giận 303 thật là điên rồ. Lấy chuyện này ra để đùa. Tôi gần như sắp gọi cảnh sát. Chờ tôi quay lại cho hắn một trận, xem sau này hắn còn dám kiêu ngạo không. Cho hắn ta chút sợ hãi. Thấy 302 xuất hiện, thần kinh căng thẳng của tôi cuối cùng cũng được thư giãn. Tôi ở trong nhóm, tag 303, đừng đùa nữa. Tôi sợ chết khiếp. Tôi tưởng trò hề này đã kết thúc rồi. Tôi đang chuẩn bị lăn người đi ngủ. Nhưng lúc này, bên cạnh 202 bỗng nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Đừng nói chuyện trong nhóm. Đó không phải là ảnh đã chỉnh sửa. 302 thực sự bị giết bởi 303. Xem tin nhắn 202. Khó khăn lắm tôi mới bình tĩnh lại được. Bỗng căng thẳng trở lại. 202 sao bạn cũng nói đùa như vậy? 202 sau khi nhìn thấy tin nhắn tôi gửi, nhấn mạnh nói, tôi không đùa đâu, 302 thực sự đã chết. Ban công của tôi toàn là máu. Sau đó 202 gửi cho tôi một bức ảnh. Đó là ban công nhà anh ta. Tất cả đều là máu rơi xuống tí tách, khiến cho người khác sợ hãi. Là máu của 302. Cô ấy sống ngay trên lầu tôi. 303 thực sự đã giết cô ấy. Máu từ trên ban công nhỏ giọt xuống. Tôi lập tức nắm chặt điện thoại nghiêm túc hỏi, thật sự giết người? Tôi cũng không biết. Tôi đoán thế, nếu không máu này từ đâu mà tới. Tóm lại, bạn đừng lên tiếng trong nhóm. Tôi vừa nhắn tin với chủ nhóm chủ sở hữu rồi. Anh ấy nói lát nữa sẽ đến xem. Khoảng nửa tiếng sau, tôi hỏi phòng 202 đã đi xem chưa? Đã nhắn lại cho bạn chưa? Chưa, để tôi gọi điện thoại hỏi xem. Anh ta vừa nói xong không lâu, một hồi chuông điện thoại vang lên bên ngoài hành lang. Đêm khuya yên tĩnh, tiếng chuông điện thoại bất ngờ vang lên có vẻ đặc biệt chói tai. Trái tim tôi thắt chặt. Tiếng chuông điện thoại từ bên kia hành lang đến, cuối cùng dừng lại trước cửa nhà tôi. Lúc này trong nhóm có người gửi tin nhắn ai ở tầng 2. Sao bên ngoài có chuông điện thoại? Tôi cũng nghe thấy rồi. Tôi nói là 202 gọi chủ nhóm chủ sở hữu đến xem. Nếu muốn tôi nói thì đừng lịch sự với 303. Các người cũng vậy, còn coi hắn như nào nữa chứ? Còn giết người, hắn có gan đó không? Tôi xem xong thông tin trong nhóm, quay lại gửi tin nhắn cho 202. Chủ nhóm chủ sở hữu đã lên rồi. Tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại. Là anh gọi à?
202 không trả lời tôi. Vì vậy, tôi gửi một tin nhắn khác. Anh đang làm gì vậy? Cậu có nghe thấy tiếng chuông điện thoại bên ngoài không? 202 vẫn không có phản hồi. Sao tiếng chuông cứ kêu vậy? Kết nối chưa? Anh có thấy tin nhắn tôi gửi cho anh không? Trả lời tôi đi. 202 vẫn không trả lời tôi. 202 rốt cuộc bị sao vậy? Tôi lập tức cảm thấy một loại linh cảm không tốt. Ngay khi tôi định gọi cho anh ta, đột nhiên phát hiện trạng thái của anh ta hiển thị là đăng nhập. Nhưng sau một thời gian, anh ta chỉ gửi một chữ thôi. Đừng. Đừng làm gì? Ngay khi tôi định hỏi, và anh ấy đã rút lại tin nhắn đó. Tiếng chuông điện thoại bên ngoài đột ngột dừng lại. Tôi gión ra gión rén đi về phía cửa. Ngay lúc này, tay nắm cửa nhà tôi bỗng nhiên xài một chút. Có người cố mở cửa nhà tôi. Tôi sợ đến mức không dám phát ra âm thanh nào. Trong tiềm thức, tôi từ từ trở về phòng ngủ và chui vào dưới gầm giường. Tôi sợ đến mức không dám thở. Cầu nguyện hắn ta không thể mở cửa nhà tôi. Nhưng giây tiếp theo, cửa đã được mở. Tiếng bước chân sau đó vang lên ở trong nhà tôi, đi đi lại lại, cuối cùng dừng lại ở cửa phòng ngủ. Không thể nào. Giọng nói của một người đàn ông lạ mặt vang lên. Tôi suýt chút nữa thì hét lên. Tôi cố hết sức che miệng lại. May mắn thay, hắn ta chỉ nhìn phòng ngủ một cái liền xoay người rời đi. Vài giây sau, tiếng cửa đóng lại. Trái tim tôi mới bình tĩnh lại một chút. Sau đó tôi lập tức lấy điện thoại ra, mở hộp thoại với 202. Người bên ngoài không phải là chủ nhóm chủ sở hữu. Bây giờ hắn ta đang đi về phía bạn. Đừng mở cửa. Nhưng vẫn chưa đợi tôi nhấn nút gửi, bên kia 202 gửi đến một tin nhắn. Có phải bạn không có ở nhà? Không có ở nhà. Sao anh ta biết tôi có ở nhà không? Với đầy nghi ngờ, tôi không dám trả lời anh ta. Tôi cẩn thận đi đến cửa, lắng nghe một lúc. Có tiếng động ngắt quãng trong hành lang, giống như có thứ gì đó bị kéo đi vậy. Nó đến từ hướng 202. Rồi tôi nghe thấy một tiếng bụp. Cửa phòng 202 đã đóng. 202 đang làm gì vậy? Tại sao anh ta hỏi tôi có ở nhà không? Với những nghi ngờ này, tôi kiên quyết gọi một cuộc gọi video cho 202. Nhưng anh ta không trả lời. Thay vào đó, trả lời tôi một tin nhắn. Tại sao bạn không có ở nhà? Vừa rồi tôi đi giao đồ cho bạn, gõ cửa, nhưng bạn không trả lời. Câu nói này khiến toàn thân tôi sợ hãi. Tôi biết người đang nói chuyện với tôi lúc này không còn là 202 thật nữa. Ngay lúc này, trong nhóm chủ sở hữu lại gửi thêm vài tin nhắn nữa. Là chủ nhóm chủ sở hữu gửi. Tôi vừa lên kiểm tra rồi. 302 mọi thứ đều bình thường. Là 303 đang chơi khăm. Tôi đã chỉ trích 303 rồi. 303 thật sự không giết 302. Xin đừng hoảng sợ. Cuối cùng chủ nhóm chủ sở hữu còn đặc biệt tắc 303. 303 cũng ngoan ngoãn trả lời. Xin lỗi, tôi đã nói lung tung. Tôi không làm gì 302 cả. Thật sự không có. Tiếp theo, 303 cũng là tắc 302. 302 giải thích rằng 303 không làm gì tôi. Tin tức trong nhóm liên tục được gửi. Có một cảm giác kỳ lạ và đáng sợ. Sau khi chủ nhóm chủ sở hữu an ủi mọi người, trong nhóm hỏi mọi người đều ở nhà phải không? Nếu không sao, mọi người nghỉ ngơi sớm đi. 202 là người đầu tiên trả lời, bị ổn tỉnh, tạm thời sẽ không ngủ được. Chủ nhóm chủ sở hữu tắc vài người nữa. Mọi người có nhà không? Ở nhà, đang xem kịch. Chủ nhóm chủ sở hữu lại tắc 301. 301 đâu rồi? Bạn có ở nhà không? Nhưng 301 vẫn không trả lời. Chủ nhóm chủ sở hữu liên tục tắc mấy lần. 301 vẫn không có phản ứng gì. Một lát sau, chủ nhóm chủ sở hữu lại tắc tôi. Bạn có ở nhà không? Xem tin nhắn trên màn hình điện thoại. Mồ hôi lạnh đã chảy xuống đầu mũi. Cả nhóm im lặng. Không ai nói chuyện. Chỉ có chủ nhóm chủ sở hữu không ngừng tắc tôi. Tôi không dám trả lời. Tay cũng không tự chủ được run lên. Ngay lúc này, điện thoại bị rung. Nhìn xuống, đó là tin nhắn 301. Đừng để họ biết bạn đang ở nhà. Vừa rồi trong nhóm bất kể chủ nhóm chủ sở hữu tắc anh ta như thế nào, 301 đều không trả lời. Tôi tưởng anh ta không thấy. Không ngờ hắn cũng phát hiện dị thường. Cố tình giấu tung tích. Bạn phát hiện những gì? Bạn xem kỹ mấy người nhắn tin trong nhóm xem. Họ đang giục tôi và cô công bố vị trí. Mà chủ nhóm chủ sở hữu 302, 303 đều trả lời khá giống nhau. Có vẻ như đã được thương lượng trước. Bây giờ họ có thể là cùng một người. Còn 202 thì sao? Sao anh ta cũng phối hợp theo? Trước đấy anh ta còn nhắc tôi không được nói chuyện trong nhóm. 301 im lặng một lúc, đột nhiên nói. Bạn cảm thấy 202 hiện tại vẫn là 202 ban đầu sao? Câu nói này của anh ta đột nhiên làm cho tóc gáy của tôi dựng đứng lên. Câu trả lời 301 khiến tôi càng khẳng định suy đoán của bản thân mình hơn. Đoán đó là 202 đã bị giết. Và bây giờ người dùng điện thoại của anh ta để gửi tin nhắn cho tôi rất có thể là 303.
Điện thoại liên tục rung. 301 lần lượt gửi tin nhắn đến. Cứ ở nhà, đừng làm gì cả. Tôi đã báo cảnh sát rồi. Cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Đừng tin vào chủ nhóm chủ sở hữu, cũng đừng tin 202. Xem xong những lời này, trong lòng tôi lại đầy nghi ngờ. Sau một khoảnh khắc im lặng, tôi hỏi 301 làm thế nào tôi có thể tin tưởng bạn. 301 hiển thị trạng thái đăng nhập, nhưng chậm trễ không có tin nhắn nào được gửi đến. Bạn đang do dự cái gì vậy? Bạn không phải là 301 thật, phải không? 301 cuối cùng không còn che giấu nữa. Bị cô nhìn thấu rồi. Tôi ngạc nhiên. 303, anh là 303 đi. Suýt. Không ai biết tôi là ai. Tôi lập tức cảm thấy một cơn lạnh ập đến. Nhận ra tình hình hiện tại còn đáng sợ hơn tưởng tượng. Nghiêm trọng là 303 dường như có ý định tấn công tất cả các hộ gia đình. Tôi lập tức gọi cảnh sát. Mô tả cho cảnh sát những gì đã xảy ra ở đây. Tuy nhiên, lời của tổng đài viên đã khiến tôi càng thêm bối rối. Đầu dây bên kia nói chúng tôi đã nhận được cảnh báo và cảnh sát đang trên đường đến. Cúp điện thoại. Trong lòng tôi đầy nghi ngờ. 301 có thực sự báo cảnh sát không? Không nói dối tôi. Ngay khi tôi thắc mắc, 501 tắc tất cả mọi người trong nhóm. Nửa đêm nửa hôm, mấy người đừng gửi tin nhắn nữa được không? Ông đây đang ngủ đấy. Sau một thời gian dài không ai trả lời, 501 có vẻ tức giận hơn, không ai nói chuyện. Các người đều chết hết rồi sao? Câu nói này dường như đã chạm đến cái gì đó. Trong nhóm bắt đầu có động tĩnh. 303 hỏi 501 tại sao bạn không ở nhà. Nhưng 501 không trả lời anh ta, thay vào đó mắng, đừng ở đó hỏi linh tinh. Quên cách tôi tẩn anh rồi à? 303 chỉ là lạnh lùng hỏi bạn đang ở đâu. Câu nói này khiến tôi lập tức cảm thấy lưng lạnh buốt. Và 501 dường như cũng nhận thấy điều gì đó bất thường. Sau khi chần chờ một chút trả lời, tôi đang ở nhà mà. Bạn nói dối. Sau đó 303 đã tải lên một số hình ảnh trong nhóm. Cảnh trong ảnh là nhà của 501. Hiển nhiên 303 đã thật sự đi tìm 501 rồi. Hiện tại không biết tâm trạng của 501 như thế nào. Nhưng tôi đã rất sợ hãi. 501, anh đang ở đâu? 501, tại sao bạn không nói chuyện? 501, anh đang trốn ở đâu thế? Họ đang tìm kiếm 501, chắc không phải là chạy rồi chứ? Có thể chạy đi đâu? Cửa sổ đều là cửa sổ chống trộm. Leo mà không ra được. Vậy anh ta có thể đi đâu? Ngay lúc này, chủ nhóm chủ tài sản cũng gửi một bức ảnh trong nhóm, là cửa chính của tòa nhà căn hộ bị khóa chặt. Và nói, yên tâm, không ai có thể chạy ra ngoài cả. 202 cũng phụ họa theo, càng ngày càng vui rồi. Xem đến đây, tôi gần như sợ chết khiếp. Nhưng nghĩ rằng cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Chỉ cần có thể kiên trì đến giây phút đó, có thể thoát hiểm. Để ngăn chặn 303 tìm thấy tôi quyết định tìm một nơi ẩn nấp. Như người ta thường nói, nơi nguy hiểm nhất thường là nơi an toàn nhất. Thế là tôi đi sang phòng 202 bên cạnh. Cửa 202 không có khóa. Có máu chảy khắp nhà. Ngoài ra còn có một chân lộ ra ngoài cửa bếp. Chắc là thi thể của 202. Tôi không dám xen thêm, nhanh chóng trốn vào tủ quần áo trong phòng ngủ. Qua khe hở cửa tủ hơi mở, quan sát chuyển động bên ngoài. Đột nhiên điện thoại lại rung một chút. 303 đã gửi một bức ảnh trong nhóm. Trong ảnh, 501 cuộn tròn ở góc phòng phân phối điện. Mặt đầy sợ hãi, tôi tìm thấy hắn rồi. He, nhưng điều tiếp theo còn kỳ lạ hơn. 301 ngay sau đó cũng gửi một tin nhắn tìm thấy rồi. Sao không giết? Đang giết. 303 trong nhóm. Nói xong câu này, một tiếng hét chói tai vang lên khắp tòa nhà. Nghe thấy tiếng hét này làm tôi sợ chết khiếp. Nhưng khi bình tĩnh lại, tôi chợt nhận ra 301 vừa xuất hiện trở lại. Chẳng lẽ kẻ sát nhân có 2 người? 301 cũng là một trong số đó sao? Tôi không hiểu gì cả. Ngay lúc này, 301 đã gửi cho tôi một tin nhắn. Bạn đang ở đâu? Mau nói cho tôi đi. 303 đi tìm bạn rồi. Lúc này, nỗi sợ hãi trong lòng tôi đã lên đến đỉnh điểm. Quả nhiên giây tiếp theo 303 sẽ gửi tin nhắn trong nhóm 203. Bây giờ chỉ còn lại cô. Cô đang ở đâu? Cô có nhà không? Ngay sau đó bên ngoài truyền đến tiếng đập cửa lớn. Rõ ràng là 303 đang đập cửa nhà tôi. Sau đó tôi nghe thấy một tiếng nổ lớn khi cửa mở. Chắc là cửa nhà tôi bị đá mở rồi. Vài giây sau, 303 đã gửi một vài bức ảnh trong nhóm 203. Sao cô không ở nhà? Cô thích chơi trốn tìm như 501 phải không? Nhưng tôi thích nó. Cô muốn trốn thì trốn cho kỹ vào, đừng để bị tôi tìm thấy. Thế thì không vui đâu. Ngay khi tôi đang rơi vào hoảng loạn,
301 lại gửi tin nhắn. Đến văn phòng bất động sản tầng 1 tìm chìa khóa. Sau khi xem xong tin nhắn tôi bối rối không hiểu. 301 và 303 không phải là cùng một nhóm sao? Sao anh ta lại cứu tôi? Còn có trước đó gọi cảnh sát cũng là anh ta gọi sao? Anh ta rốt cuộc muốn làm gì? Nhưng nghĩ đến việc trốn ở đây không an toàn. 303 sớm muộn gì cũng sẽ tìm thấy ở đây. Thế là tôi quyết định tin lời 301. Đến văn phòng bất động sản tầng 1. Trong khi 303 vẫn đang tìm kiếm trong nhà tôi cẩn thận từng tí bước ra khỏi phòng 202, chạy xuống dưới nhà. Mặc dù động tác rất nhẹ, nhưng vẫn còn kinh ngạc 303 tôi tìm thấy cô rồi. Không phải nói cô phải trốn kỹ sao? Sao lại tự mình chạy ra ngoài? Tôi thấy hắn đuổi theo tôi với một con dao. Tôi cố hết sức để chạy xuống dưới nhà. Tôi chạy đến cửa văn phòng bất động sản. Cửa mở rồi. Tôi lao vào và nhanh chóng đóng cửa và khóa lại. Nhưng vẫn chưa kịp thở phào, tôi đã bị sốc bởi cảnh tượng trong nhà. Chỉ thấy chủ sở hữu nằm trên mặt đất, trên lưng một mảnh máu me. Hắn cũng bị giết. 3 tiếng gõ cửa đánh thức tôi khỏi sợ hãi. 303 đuổi theo rồi. 301 lại gửi tin nhắn chạy đi. Nhưng lúc này tôi đã bị 303 chặn trong nhà rồi. Làm thế nào để chạy? Khi tôi đang vắt óc suy nghĩ, chỉ nghe bụp một tiếng, cửa chính văn phòng bất động sản bị 303 dùng rìu lửa bỏ một cái lỗ lớn. Giây tiếp theo, ánh mắt 303 hung ác từ trong lỗ lộ ra. Hey hey, mày chạy đi, sao không chạy nữa? Tôi gần như gục xuống đất trong tuyệt vọng. Khi 303 đưa tay vào cửa mở cửa, tôi tự nghĩ dù sao cũng là chết. Hôm nay tôi liều mạng với hắn luôn. Tôi lấy một cái tô vít từ bàn làm việc, đâm mạnh vào cánh tay 303 mấy lần. 303 phát ra tiếng hú đau đớn. Tao sẽ giết mày. Tao sẽ giết mày. Tôi nhân cơ hội vặn cửa, đập mạnh hắn xuống đất. Giơ thuốc nờ vít trong tay lên và đâm vào hắn ta. Không ngờ 303 phản ứng nhanh như vậy. Hắn nắm lấy cổ tay tôi, thuận tiện bóp mạnh vào tay tôi. Tôi không mạnh bằng anh ta, trọng tâm không ổn định, đập đầu vào tường. Tinh thần không tỉnh táo ngã xuống đất. Đúng lúc 303 định đâm dao vào người tôi, điện thoại của hắn ta bỗng nhiên đổ chuông. Hắn nhìn xuống. Trong lúc này, một bóng người chạy tới từ góc cầu thang. Cùng lúc đó đâm vào 303 ngay lập tức. Hóa ra là 301. Sau đó 301 giúp tôi đứng dậy và đưa chìa khóa cho tôi. Chạy đi, nhưng 301 vừa nói xong, mặt anh ấy trở nên đau đớn. Thì ra 303 đã đứng ở phía sau 301 rồi. Đâm 301 một nhát dao từ phía sau. 301 ngã xuống đất ngay lập tức. Mục tiêu 303 đã chuyển sang tôi. Hắn giơ dao lên cao và hung dữ nhìn tôi. Lần này mày không chạy được đâu. Chết đi. Khi hắn vung dao xuống, tôi nhắm mắt và chờ đợi cái chết đến. Nhưng khi tôi mở mắt lần nữa, 303 đã ngã xuống đất rồi. Hóa ra là cảnh sát đến. Thấy 303 tấn công, bắn thẳng vào đầu hắn. Kết thúc rồi, tôi còn sống. 2 ngày sau ở bệnh viện, tôi gặp cảnh sát Trương. Cô ấy kể cho tôi nghe chuyện xảy ra đêm đó. Hóa ra cả 303 và 301 đều tương đối hướng nội, thường xuyên bị bắt nạt trong công việc và cuộc sống, luôn sống không vui vẻ. Hai người quyết định trả thù xã hội, giết những người đã bắt nạt họ và coi thường họ. Nhưng 303 và 301 vì tôi mà xảy ra xung đột. Lúc đó 303 đã giết người đến không thể dừng tay lại rồi. Vì 301 không ngăn được nên đã chọn báo cảnh sát. Nhưng tôi vẫn không hiểu tại sao 301 lại giúp tôi. Khi tôi xuất viện về nhà, tôi tìm thấy một ghi chú trên bàn. Ghi chú viết, nói, cảm ơn bạn 203. Bánh trung thu lần trước, bánh trung thu ngon nhất mà tôi từng ăn trong đời. Đây là tin nhắn 301 để lại cho tôi. Hóa ra là vào Tết Trung thu vừa qua, đơn vị gửi 2 hộp bánh trung thu. Tôi không thể ăn hết một mình. Lúc về nhà vừa vặn gặp 301. Thế là tôi đưa cho anh ta một hộp bánh trung thu. Lý do 301 không đồng ý 303 giết tôi có lẽ là vì hộp bánh trung thu này